Người thận khỏe sẽ không có hai dấu hiệu này vào sáng sớm. Anh chị hãy xem hết video để biết thận của mình có khỏe hay không nhé. Hãy ấn vào trái tim màu trắng và dấu cộng màu đỏ bên trên để chúng ta cùng nhau đi tìm hiểu. Vào buổi sáng sớm ngay sau khi ngủ dậy, nếu như không có hai dấu hiệu này thì xin chúc mừng anh chị. Thận của anh chị vẫn bài tiết, lọc máu và lọc nước tiểu rất tốt. Thứ nhất là tiểu ra bọt. Nước tiểu có màu vàng đậm. Khi tiểu ra bọt là chúng ta đang tiểu ra protein, một trong số những cái